Dù không nói ra, nhưng họ đang âm thầm khó chịu, không biết phải bày tỏ sự ghen tuông của mình thế nào cho đúng mực. Làm sao để thật đàn ông trong mắt bạn? Người ta hay nói đàn bà ghen mới đáng sợ, nhưng thực tế đàn ông cũng không kém gì. Chỉ khác là đàn ông ghen thì hay im lặng, thể hiện bằng cử chỉ, điệu bộ, nhưng cơn ghen của họ cũng không khác gì phụ nữ, sẵn sàng bùng nổ nếu kìm nén quá lâu. Một người đàn bà thông minh sẽ bắt mạch đúng cơn ghen của chồng để xoa dịu, làm giảm bớt cảm giác bất an trong anh ấy. 1. Chú ý đến bạn nhiều hơn bình thường. Thay vì mọi ngày không để ý bạn ra ngoài mặc gì, tô màu son gì, giờ anh ấy lại chú ý nhiều hơn. Nếu bạn mặc bộ váy ngắn hơn mọi lần, anh ấy sẽ lập tức thắc mắc. Nếu bạn tô một màu son quyến rũ hơn, anh ấy cũng không bỏ qua. Hoặc anh ấy sẽ để ý xem bạn nhắn tin với ai, gọi điện cho ai. Sự để ý này có thể chỉ thể hiện bằng những câu hỏi đơn giản, không bày tỏ gì rõ ràng, nhưng chắc chắn đây là dấu hiệu đàn ông đang ghen vì bạn. Anh ấy sợ bạn xinh đẹp hơn để người đàn ông nào đó chú ý. Anh ấy sợ bạn đang nói chuyện với người khác phái nào đó. Vì ghen nên hay hỏi và để ý. 2. Im lặng khó hiểu. Đàn ông thường im lặng vì nhiều lý do, nhưng ghen tuông cũng là một lý do để đàn ông im lặng. Đây có thể là dấu hiệu đàn ông ghen ngầm, dù không nói ra, nhưng họ đang âm thầm khó chịu, không biết phải bày tỏ sự ghen tuông của mình thế nào cho đúng mực. Làm sao để thật đàn ông trong mắt bạn? Đàn ông im lặng khi ghen tuông là vì vướng mắc một hành động nào đó của bạn. Có thể vì thấy bạn khá thân mật với một đồng nghiệp nam nào đó, hay cử chỉ vui vẻ với người bạn cũ lâu ngày không gặp, và anh ấy im lặng là vì giận hờn nhưng không biết phải thể hiện thế nào. Lúc này, bạn nên tinh ý để nhận biết sự bất an của người đàn ông bên cạnh. 3. Đăng tải nội dung tâm trạng trên mạng. Đàn ông cũng như phụ nữ, nếu quá giận hờn, khó chịu thì sẽ tìm đến mạng xã hội để giải tỏa. Nếu anh ấy là một người ít sử dụng mạng xã hội, thì một nội dung khá tâm trạng sẽ thể hiện cảm giác của anh ấy hiện tại. Đó có thể là một bản tình ca buồn hay ca khúc với lời ca sầu não. Lời bài hát đôi khi sẽ thể hiện một phần tâm trạng của anh ấy hiện tại. 4. Tỏ ra khó chịu khi bạn nói chuyện với người đàn ông khác. Đây là dấu hiệu rõ ràng nhất cho cơn ghen tuông của đàn ông. Không còn im lìm giữ kín hay gián tiếp thể hiện qua điều đó. Họ trực tiếp bày tỏ cảm giác khó chịu khi bạn có giao tiếp với người đàn ông khác, dù bạn chỉ nói chuyện bình thường với người khác giới. Nhưng nếu đó là đối tượng đáng nghi thì anh ấy vẫn thấy khó chịu. Anh ấy có thể thở dài, mặt mày bực tức, hoặc có những hành động không giống như bình thường. Bạn đừng thấy không vui, vì có lẽ anh ấy chỉ đang ghen tuông nhưng lại không biết phải thể hiện thế nào để bạn biết. Dù là đồng nghiệp hay bạn bè thân thiết, anh ấy cũng không muốn bạn đi cùng, vì đây có thể là đối tượng anh ấy thấy hoài nghi, không an toàn. Hành động này thể hiện cơn ghen thật sự không hề nhỏ của đàn ông. Anh ấy đã dùng hành động dứt khoát để thể hiện sự ghen tuông của mình. 5. Muốn bạn về nhà càng sớm càng tốt. Bạn đi đến một bữa tiệc sang trọng với dáng vẻ kiều diễm bắt mắt. Người đàn ông yêu bạn đương nhiên biết điều đó và âm thầm ghen với những người đàn ông bạn gặp qua.
Anh ấy không thể ngăn bạn đi, càng không thể nói bản thân đang ghen, thì chỉ có thể nói rằng muốn bạn về nhà càng sớm càng tốt. Anh ấy không thể ngăn bạn đi, càng không thể nói bản thân đang ghen, thì chỉ có thể nói rằng muốn bạn về nhà càng sớm càng tốt. Hành động này xuất phát từ sự ghen tuông chẳng rõ là với ai, chỉ là sợ mất bạn mà thôi, nhưng đàn ông lại chẳng dám thổ lộ. Câu chuyện tâm sự: bắt quả tang chồng ngoại tình, vợ ngã khuỵu khi biết sự thật đau lòng phía sau. Ngày đón anh từ chuyến công tác trở về, tôi thấy anh gầy đi hẳn. Đổi lại sự quan tâm hỏi han của tôi là ánh mắt tránh đi của anh. Vợ chồng lâu ngày mới gặp được nhau, nhưng sau chuyến công tác đó, anh thường xuyên đi sớm về muộn. Thậm chí tối không ăn cơm nhà và trở về khi đã say mềm. Tôi năm nay 30 tuổi và đang làm trong một công ty nước ngoài. Tôi lớn lên mà chưa từng biết mặt của cha. Mẹ một tay nuôi tôi khôn lớn. Một lần, tôi từng hỏi mẹ cha tôi là ai? Vì sao ông lại bỏ mặc mẹ con tôi như vậy? Nhưng ánh mắt sâu thẳm của mẹ đã khiến tôi không bao giờ lặp lại câu hỏi đó nữa. Nhờ nhà ngoại có điều kiện nên cuộc sống của hai mẹ con tôi không quá vất vả. Tôi luôn biết ơn mẹ vì sự hy sinh lớn lao dành cho mình. Có lẽ cũng vì hoàn cảnh mà tôi luôn có quan niệm chồng có thể không có nhưng nhất định phải có con. Tôi quen anh khi cả hai đang cùng làm nghiên cứu sinh. Anh hơn tôi 3 tuổi và là mẫu đàn ông mơ ước của nhiều phụ nữ. Anh thành đạt, khá điển trai, lại luôn ân cần chu đáo. Trong suốt 2 năm yêu nhau, chưa khi nào tôi phải bận tâm về tình yêu chung thủy của anh dành cho tôi. Chúng tôi quyết định về chung một nhà sau khi sự nghiệp của hai đứa đã ổn định. Cuộc hôn nhân của chúng tôi lúc ấy đã khiến không ít người phải ghen tị. Nhà cửa, kinh tế không phải lo, vì đã có bố mẹ hai bên giúp đỡ. Điều chúng tôi khao khát duy nhất khi ấy là một đứa con. Năm đầu tiên, do công việc của anh khá bận rộn vì hay phải đi công tác nước ngoài, nên chúng tôi tạm gác lại chuyện con cái. Tôi muốn cả hai có một sự chuẩn bị tốt nhất để có thể chào đón con đến với thế giới này. Năm thứ hai, khi mọi việc đã được sắp xếp xong xuôi, chúng tôi bắt đầu kế hoạch thả. Với những mong một thiên thần nhỏ bé sẽ đến với hai chúng tôi. Bố mẹ chồng cũng gửi cho tôi rất nhiều đồ ăn bổ dưỡng để tẩm bổ, vì dù sao, hai đứa cũng đã khá cứng tuổi. Thế nhưng 6 tháng rồi, 1 năm trôi qua, chúng tôi vẫn chưa có tin vui. Tôi biết bố mẹ hai bên đều lo lắng, vì bây giờ bệnh vô sinh ngày càng phổ biến. Song ông bà đều không nói gì vì sợ tôi áp lực. Chồng tôi nói con cái là lộc trời cho, có lẽ là do duyên chưa tới. Công việc khá bận rộn, vả lại tôi cũng sợ chồng ngại nên hai đứa không đưa nhau đi khám. Một thời gian sau thì chồng tôi nhận quyết định phải đi công tác nước ngoài 6 tháng. Kế hoạch sinh con vì thế cũng phải hoãn lại. Chuyện chồng đi công tác tôi cũng không còn lạ lẫm gì. Song bỗng dưng 2 tháng, tôi cảm giác anh có gì đó rất lạ. Trước đây chúng tôi vẫn thường nhắn tin gọi điện cho nhau hàng ngày, song giờ đây anh khá lạnh nhạt với tôi. Tôi hỏi anh, chỉ nói do anh bận. Thầm nghĩ chắc do công việc áp lực nên tôi cũng không suy nghĩ gì thêm. Ngày đón anh từ chuyến công tác trở về, tôi thấy anh gầy đi hẳn. Nhưng đổi lại, sự quan tâm hỏi han của tôi là ánh mắt tránh đi của anh.
Vợ chồng lâu ngày mới được gặp nhau, nhưng sau chuyến công tác đó, anh thường xuyên đi sớm về muộn, thậm chí tối không ăn cơm ở nhà và trở về khi đã say mềm. Tôi biết giữa hai chúng tôi đang có một vấn đề gì đó xen vào. Mỗi lần khi anh đi tắm, tôi thấy chiếc điện thoại của anh để quên trên bàn. Từ ngày quen nhau, chúng tôi luôn tôn trọng sự riêng tư của đối phương, nên bản thân tôi chưa từng kiểm tra điện thoại của chồng, nhưng lần này thì khác. Tôi muốn biết có điều gì anh đang giấu tôi, và những gì tôi đọc được trong phần tin nhắn sau đó đã khiến tôi vô cùng sốc. Chồng tôi đang ngoại tình. Trả lại chiếc điện thoại về chỗ cũ, trong lòng tôi như có hàng trăm vết cứa. Người chồng đầu ấp tay gối từng yêu thương tôi hết mực, giờ lại có thể gian díu cùng người đàn bà khác sao? Cô ta là ai? Và vì sao vợ chồng tôi lại đến nông nỗi này? Tôi quyết vờ như không có gì xảy ra, để theo dõi xem rốt cuộc họ đã làm gì. Không ngờ, ngay lần đầu tiên bắt taxi đi theo dõi, tôi đã gặp được cảnh chồng đang tình tứ với ả nhân tình bé nhỏ ngay trong một quán cà phê. Tối hôm đó, tôi đã nói chuyện thẳng với chồng. Tôi không muốn chịu thêm cảnh hai người sống với nhau như người dưng trong một căn nhà nữa. Tôi đã nghĩ anh sẽ quỳ xuống mà xin lỗi tôi, mong một cơ hội làm lại, thế nhưng không. Anh chỉ cúi mặt nói lời xin lỗi và đề nghị được ly hôn. Cả đêm đó, anh đi đâu tôi cũng không biết. Tôi gào khóc như một đứa trẻ trên chiếc giường từng là nơi hạnh phúc của hai vợ chồng. Nhìn bức ảnh cưới rồi những kỷ niệm hai đứa đã từng có với nhau, tim tôi như tan nát. Những ngày sau đó, anh tuyệt nhiên không về nhà. Lá đơn ly hôn anh viết tôi cũng đã ký. Tôi nghĩ còn gì để níu kéo khi người phụ nữ trong tim anh không còn là tôi. Thế nhưng, cuộc điện thoại tôi nhận được một tuần sau đó khiến tôi như chết lặng. Một người phụ nữ gọi điện nói với tôi rằng anh vừa nhập viện, tôi hãy đến gấp. Dù rất hận anh, nhưng nghe thấy thế, tôi liền lao thẳng tới bệnh viện mà cô gái đó nói. Đến nơi tôi sững sờ khi nhận ra người gọi điện cho mình chính là ả nhân tình hôm trước tôi đã bắt gặp. Tôi định rời đi thì cô ấy giữ tay tôi lại. Cô ấy nói tất cả mọi sự thật cho tôi, rằng cô ấy chỉ là một người bạn của chồng tôi. Tất cả vở kịch ngoại tình kia chỉ là do anh dựng lên khi biết tin mình bị ung thư. Sợ tôi đau khổ khi anh ra đi, sợ nếu sinh con sẽ làm tôi khó khăn khi đến với người đàn ông khác sau này, nên anh đã nhờ cô gái ấy đóng thế. Tôi ngã khuỵu xuống và khóc nức nở như một đứa trẻ. Hóa ra anh vẫn chưa bao giờ làm điều bội bạc với tôi. Nhưng vì sao anh lại giấu tôi chuyện đó? Một mình chịu đựng nỗi đau như vậy, tôi sẽ nắm tay anh đến phút cuối của cuộc đời này. Chúng tôi sẽ sống thật hạnh phúc, dù là còn được bao nhiêu ngày đi chăng nữa.